Hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với channel của Thiên Vũ Audio. Hôm nay thì Thiên Vũ sẽ làm một clip review về một cái dòng micro khá là nổi tiếng trên thị trường hiện nay, đó là SM58. Thì đối với các anh chị mà có đam mê ca hát hoặc là hoạt động trong các lĩnh vực âm thanh thì với các dòng micro mà khi nhắc đến Shure thì chắc hẳn mọi người sẽ đều biết về cái thương hiệu này cũng như là cái chất lượng mà cái dòng micro này mang đến. Ok, thì bây giờ thì mình sẽ khui chiếc hộp micro này ra để xem bên trong có những gì và giới thiệu cho các bạn rõ hơn về cái thiết kế của micro. Ok, thì bây giờ mình sẽ mở micro ra. Bên trong thì sẽ gồm một micro được bao bọc khá là kỹ lưỡng. Và ngoài ra thì bên trong còn có một số sách hướng dẫn các bạn. Và phiếu bảo hành. Nhà hãng cũng trang bị cho chúng ta một cái giá đỡ micro. Bên trong thì mình thấy còn có một cái túi đựng micro. Thì cái túi này được làm từ da. Các bạn có thể đem micro đi di chuyển bất cứ đâu. Khi mà để trong cái túi này thì khá là an toàn. Thì về thiết kế, nhìn chung chiếc micro SM58 này có một thiết kế khá là nhỏ gọn. Thì với kích thước là 162mm, trọng lượng của micro là 372g. Thì với một cái kích thước cũng như là cái trọng lượng tương đối thì micro thật sự khiến cho chúng ta cầm cảm giác rất là thoải mái. Thì về chất liệu cấu tạo nên chiếc micro này thì chiếc micro này được cấu tạo từ chất liệu hợp kim nhôm cao cấp, vô cùng cứng cáp. Ngoài ra thì bên trên nhà hãng cũng đã trang bị cho chúng ta một cái lớp sơn nhám. Thì lớp sơn nhám này sẽ giúp cho các bạn có thể cầm nắm micro một cách dễ dàng. Thì đối với những người mà hay bị đổ mồ hôi tay như mình á thì việc cầm micro á, thông thường thì sẽ hay bị bám dính vân tay. Với cái thiết kế lớp sơn nhám này sẽ giúp cho chúng ta khắc phục được cái tình trạng đó. Về phần đầu của mic thì đầu của mic được trang bị một tấm lưới cao cấp. Thì tấm lưới này với các mắt đan xen giúp cho micro sẽ thu âm thanh tốt hơn. Lưới thép thì vô cùng cứng cáp, bảo vệ cái củ mic bên trong một cách tốt nhất. Đối với một số dòng micro đẻo á, khi các bạn hát thì các bạn alo lớn hoặc là các bạn hát lớn á, thì sẽ gây vỏ tiếng rất là khó chịu. Thì với cái công nghệ tích hợp của cái micro Shure SM58 thì cái tình trạng đó sẽ được giải quyết một cách triệt để. Thì với việc được trang bị mẫu Cardioid giúp cho micro có thể giảm thiểu tiếng ồn một cách tối đa. Ngoài ra thì âm thanh chính khi mà hát thì chúng ta sẽ được thu một cách trong trẻo và mượt mà. Với việc trang bị cho SM58 bộ lọc hình cầu giúp cho micro có thể giảm thiểu được tiếng của hơi gió, tiếng hơi thở của người hát phát ra. Micro hoàn toàn phù hợp với các buổi nhạc rock, các buổi biểu diễn ngoài trời. Ok, thì bây giờ thì mình sẽ hát một bài hát nào đó trên chiếc micro Shure SM58 này để mọi người có thể hiểu rõ hơn, cảm nhận rõ hơn về cái chất âm mà micro này mang lại. Đêm em môi băng giá, trời mùa đông mây vẫn hay đi về. Vẫn mưa rơi trên đường hầm thì vì đông mưa em không đến. Đừng vào tim em mây giăng kín, bàn chân anh chân lối đi không thành. Vẫn mưa đêm khuya buồn một mình, có khi cho ta quên cuộc tình. Từng cơn mưa hắt hiu bên ngoài sông cửa, lắm khi mưa làm cho ta nhớ mãi người qua. Nhớ con phố xưa vẫn âm thầm đợi chờ, nhớ đôi vai ngoan em sợ trời mưa gió. Từng đêm ta vẫn đưa em về qua phố, vẫn trên cao trời mưa lưu, vẫn tiếng buồn xưa. Ôi bàn tay ai đã dắt em chiều nay. Đừng vào tim em bao con sóng, đầy tình anh xa bến xuống hoa màu. Trái tim em muôn đời lạnh lùng, hỡi ơi trái tim mùa đông. vàng ra. Trời mùa đông mây vẫn hay đi về, vẫn mưa mưa rơi trên đường thầm thì vì đông mưa em không đến. Đường vào tim em mây giăng kín, bần chân anh chân lối đi không thấy. Những đêm khuya mưa buồn một mình, có khi cho ta quên cuộc tình. Từng cơn mưa hắt yêu bên ngoài sông thưa, lắm khi mưa làm cho ta nhớ mãi người qua. Nhớ con phố xưa vẫn âm thầm để chơi, nhớ đôi vai ngoan em giờ trời mưa gió. Từng đêm ta vẫn đưa em về qua phố, vẫn trên cao trời mưa lưu, vẫn tiếng buồn xưa. Ôi bàn tay ai đã dắt em chiều nơi. Đừng vào tim em bao con sông, đầy tình anh xa bên xuống hoa mộng. Trái tim em muôn đời lạnh lùng, ơi trái tim mùa đông. Trái tim em muôn đời lạnh lùng, ơi trái tim mùa đông. Ok, thì vừa rồi thì mình vừa test thử chất âm của micro Shure SM58. Thì nếu mà các bạn cảm thấy video này hay thì hãy bấm like và subscribe giúp kênh của Thiên Vũ. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.